Các đệ tử của Tiêu Giao phái đều là cao thủ võ công cái thế. Nhưng nếu họ hợp lực đấu với vô danh thần tăng thì kết quả sẽ thế nào? Trong các cuốn tiểu thuyết của Kim Dung thì Thiên Long Bát Bộ là một thế giới võ thuật rất phong phú, với nhiều môn võ công kỳ lạ và uy lực. Đặc biệt, đa số các đại cao thủ võ lâm trong tác phẩm này xuất phát từ phái Tiêu Giao. Phái Tiêu Giao được sáng lập bởi Tiêu Giao Tử, một cao nhân mai danh ẩn tích. Ông tự mình sáng tạo ra nhiều tuyệt học. Ông nhận 3 người đệ tử là Thiên Sơn Đồng Lão, Vô Nhai Tử và Lý Thu Thủy. Mặc dù sự tồn tại của phái Tiêu Giao ít được người ngoài biết đến, nhưng thành viên của phái khi tự lập môn hộ riêng đều có danh tiếng trên giang hồ. Võ công của phái Tiêu Giao thiên về việc mượn sức mạnh và nội lực của người khác để biến thành của mình. Ví dụ như Bắc Minh Thần Công, một môn nội công có tác dụng hút nội lực của người khác để cho bản thân sử dụng. Hay như môn công phu Thiên Sơn Chiết Mai Thủ chuyên dung nạp và phá giải hầu hết võ công trong thiên hạ dù mạnh tới đâu. Môn công phu này còn được gọi với cái tên khác là Lục Lộ Chiết Mai Thủ. Chỉ với 6 lộ võ công nhưng lại chứa đựng tất cả đạo lý võ học của Tiêu Giao phái. Ngoài ra, xuất hiện trong truyện Thiên Long Bát Bộ, Bạch Hồng Chưởng cũng là một môn võ công của Tiêu Giao phái, tuyệt kỹ độc môn của Lý Thu Thủy. Đây là một loại chưởng pháp vận dụng kinh lực cực kỳ lợi hại, khi xuất ra có thể khống chế kinh lực, thay đổi phương hướng của chưởng lực tùy ý, đối thủ gặp phải khó lòng mà thoát. Và tất nhiên, không thể không nhắc tới Thiên Sơn Đồng Lão. Cùng với môn võ Bát Hoang Lục Hợp Duy Ngã Độc Tôn công được kế thừa từ sư phụ của mình. Điểm đặc biệt của môn võ này là người luyện môn võ công không chỉ có thể cải lão hoàn đồng, mà nội công còn tăng tiến vượt bậc, trở thành tuyệt thế cao thủ. Người luyện cứ mỗi 30 năm phải tiến hành cải lão một lần, mỗi lần lại mất thêm 30 ngày. Trong thời gian đó cơ thể sẽ tạm thời mất hết võ công, mỗi ngày đều phải uống máu tươi để điều hòa kinh mạch. Thiên Sơn Đồng Lão sau khi luyện Bát Hoang Lục Hợp Duy Ngã Độc Tôn công, dù đã ngoài 90 tuổi nhưng vẻ ngoài trông vẫn như một cô bé. Võ công của Thiên Sơn Đồng Lão thuộc hàng tuyệt đỉnh trong chốn võ lâm, và ít ai là đối thủ, giết người chưa bao giờ dùng tới chiêu thứ hai. Sự lợi hại của Thiên Sơn Đồng Lão mạnh tới nỗi dù là Lý Thu Thủy cũng phải nhân lúc bà đang trong thời gian cải lão hoàn đồng mới dám đến sát hại. Vô Nhai Tử là nhị đệ tử của Tiêu Giao Tử, ông được sư phụ truyền lại bộ võ công là Bắc Minh Thần Công, cũng đem chức vị chưởng môn truyền lại cho. Mặc dù võ công của Vô Nhai Tử không được Kim Dung miêu tả nhiều, nhưng có thể đoán rằng không thua kém với Thiên Sơn Đồng Lão và Lý Thu Thủy. Ông cũng chính là người truyền lại 70 năm nội lực của Bắc Minh Thần Công cho Hư Trúc, khiến chàng trong thời gian ngắn trở thành cao thủ võ lâm. Lý Thu Thủy là tam đệ tử chân truyền của Tiêu Giao Tử. Bà cũng được sư phụ truyền cho tuyệt kỹ Tiểu Vô Tướng Công. Ngoài ra bà còn học được rất nhiều tuyệt kỹ khác của Tiêu Giao phái như Quy Tức Công, Truyền Âm Sưu Hồn Đại Pháp, Bạch Hồng Chưởng, Hàng Tụ Phất Huyệt. Trong Thiên Long Bát Bộ, võ công của Thiên Sơn Đồng Lão, Vô Nhai Tử và Lý Thu Thủy được xếp vào hàng tam lão trong thuyết pháp nhất tăng, nhị quải, tam lão, tứ tuyệt. Cụ thể, võ công của 3 người xếp dưới Vô Danh Thần Tăng, Đoàn Dự, Hư Trúc và chỉ đứng trên Kiều Phong, Tiêu Viễn Sơn, Mộ Dung Bác và Cưu Ma Trí. Nếu như tam lão liên thủ thì liệu họ có thể đánh thắng được Vô Danh Thần Tăng không? Bí mật của Tiêu Giao phái. Võ công của các đại cao thủ thuộc phái Tiêu Giao quả thực rất hùng mạnh. Môn phái này còn có một quy tắc là các đệ tử tuyệt đối không được phép tiết lộ rằng mình thuộc Tiêu Giao phái. Nếu để ai đó biết về sự tồn tại của Tiêu Giao phái, họ sẽ đuổi cùng giết tận người này. Trong nguyên tắc của Thiên Long Bát Bộ, Cầm Tiên Khang Quảng Lăng, đại đệ tử của Tô Tinh Hà, một trong 2 đệ tử của Vô Nhai Tử, đã nói với Hư Trúc rằng tên của Tiêu Giao phái nếu không phải người trong môn hộ thì nhất định không ai được nhắc tới. Người khác vô ý hay cố ý tìm hiểu thì theo quy tắc của môn phái sẽ giết không thương tiếc. Dù kẻ đó có trốn tới tận cùng trái đất cũng sẽ bị tìm giết. Quy tắc này do chưởng môn của Tiêu Giao phái thiết lập. Chỉ cần ai biết đến tên của môn phái, tam lão sẽ truy lùng để giết họ. Vậy mà, Vô Danh Thần Tăng chỉ cần nhìn thoáng qua cách ra chiêu của Cưu Ma Trí,
đã nhận ra ông ta sử dụng tiểu vô tướng công của phái Tiêu Dao. Như vậy, nếu theo quy tắc của Tiêu Dao phái, ắt hẳn vô danh thần tăng sẽ bị Tam lão tìm tới đòi mạng. Tuy nhiên, tới thời điểm đó, vô danh thần tăng vẫn bình an vô sự. Điều này cũng chứng tỏ rằng họ không thể đánh bại ông ta. Rất có thể, Tam lão của Tiêu Dao phái đã từng tới Thiếu Lâm tự để tìm bí kíp võ công và bại lộ trước vô danh thần tăng. Họ không thể đánh thắng vô danh thần tăng nên đành chấp nhận im lặng. Video của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới xe 2V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh nhé. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.